cái cuốc này bao nhiêu hả cô? Cuốc đây 80.000. Cô bán 270 thì con lấy thì cô lấy 250. Về được sống với bố mẹ, bây giờ không được nhìn thấy bố mẹ nữa, bố mẹ sống thất thiêng. Con sẽ cố gắng sắm sửa ở tại ngôi nhà mà bố mẹ đã để lại cho con. Mưa to nó sạt lở ở đây, nó lấp hết rãnh đường ấy. Ôi, nó chảy to như ông nhỏ. Nó mưa, cái mùa mưa này, nước nó chảy khắp đường mà. Thế bà bị sao, bà ốm mẹ ông? Bà đi làm nương nắng quá, nó là cảm, ông phải đi lấy cây thuốc cho bà. Bây giờ trời nắng mưa thất thường nên là thời tiết nó cũng vất vả lắm ông ạ. Bà đỡ nhiều rồi. Bà cũng đỡ rồi ạ? Bà đỡ nhiều. Đấy, lâu không về, con không về mà đường xá mình cũng đi lại khó khăn nhỉ ông nhỏ? Đấy tí ông lại phải rẽ xuống cái đường kia. Thì tí cháu cứ thẳng cái đường đi mà đi xuống chợ, ông chả đưa cắt xuống nơi đâu nhá. Đến đây cháu đi xuống chợ nhá. Ông đi vòng lấy thuốc cho bà. Này có đi bộ nhá. Con cầm đi chợ đi. Thôi đây con gửi cho ông quân đi cho bà. Đây ông xin ông cảm ơn nhá. Cảm ơn ông ạ. Chào nhá.
Hay nước còn biết. Nó bảo thơm lắm. Nhưng mà không chẳng phải cái mùi gì cả, nó loãng cái này người ta được. Cái gì đấy cháu ơi? À, con chào cô. Cô ơi, cô có thuốc không ạ? Có. Mua con chưa cán này là có cán rồi. Dạ, cô cho một hai đi ạ. Đấy, có cả thuốc chim này. Cô ơi, cái cuốc này bao nhiêu hả cô? Thuốc đấy 80.000. Dạ vâng. Cái thuốc chim. Còn cái này giá bao nhiêu hả cô? Cái đấy á, 90.000 con ạ. Dạ vâng. Cô ơi, cô có bên cưa không ạ? Cho Có, con xin bên rất cưa. nhiều loại cưa. Đấy, con xem mua loại nào mua nào. Mẫu cưa này giá bao nhiêu hả cô? Cưa đấy á, cưa đấy 150. Cái đấy cô lấy 170. Ôi, cái này sắc hơn nhiều cô nhỉ? Nó sắc mà nó có vỏ ấy. Cô cho con lấy cái này đi ạ. Cô có mẫu dao phát không ạ? Cho con lấy xem. Nó loại chui gỗ này, loại chui sắt này. Con xem mấy loại nào. Mẫu này là bao nhiêu hả cô? Đấy là 100, mẫu kia 70.000. Cô cho con lấy loại này ạ. Cô ơi, cô có thuốc mét không ạ? Đó, đây 5m, 3m này, lấy loại nào? Cháu lấy loại 5 mét ạ. Cô có kiềng không ạ? Đây kiềng đây, con này. Cô có đinh không ạ? Có. Cô cho con một cân đinh 5, một cân đinh 7 ạ. Hai quầy không phải về năm nay. Đây đinh 5 con này, đây đinh 5 nhá. Một cân này. Đây còn bao nhiêu lấy lốt nhá. Rồi. Là 1,5 cân, con đổ đây vào lấy thêm đinh 7. Dạ vâng ạ. Đủ cân rồi. Cho con một tí, một cân ạ. Đủ chưa? Sắp được rồi các ạ. Đủ chưa? Dạ, vâng, con lấy bằng này cũng được. Rồi, đây đổ đây. Mua thêm được không? Có tính tiền đâu con đấy ạ? Đây nha, cái này 60.000 này. Cái này 70.000 này. Cái này 50.000 này. Cái này 170 này. Cái này 90.000 này. Cái này 70.000 này. Đấy, tổng cộng là cả đinh nữa này. Đinh với kiềng nữa ạ. Đây 600. Vâng. Dạ con gửi cô ạ. Cô xin nhá. À, cô có biết chỗ nào bán nồi không hả cô? Kia, con lên dãy trên cùng kìa. Đấy, cổng gần cái cổng ấy. Dạ Có vâng. các loại nồi bên đấy. Vâng, con cảm ơn cô ạ. Kết nối màn thành công. Kết nối máy chủ thành công. Con này đầu tiên là hỏi hình đấy, nhưng mà cua đánh nó phải sang trước lại. Mua gì đây cháu ơi? Con chào cô ơi, cô có nồi với chảo không ạ? Có, đây con để ở đây con lấy. Vâng, cô lấy cho con xem ạ. Con lấy chảo với ngồi gì? Vâng. Chảo nó để không? Mua gì bác? Cô cho con xem hai loại chảo nhá. Đây, con lấy chảo đấy là chảo bằng.
Đây, chảo sâu với chảo cẳng. Loại này bao nhiêu hả cô? Lại đấy thì con đấy thì cô lấy con 140. Cái này rẻ hơn rồi. Cái này thì cô lấy con 90.000. Thế con cho con xem lại cái chảo này. Cái này là 90.000. Cái này là bao nhiêu? Cô lấy 100. Vâng, thì cô cho con lấy cái này ạ. Thế cô cho con... Cô có nồi không ạ? Cô có đây. Con lấy nồi gang nhá. Vâng. Cho con cái loại này. Đấy, cô cho cái con này vừa vừa Đây con này. Cái này nhá. Cái này giá bao nhiêu hả cô? Cô bán 270 nhưng con lấy thì cô lấy 250. Dạ vâng, được ạ. Thế con có lấy thêm gì nữa không? Dạ không ạ. Đây đây, cô cháu mình ra tính tiền. Dạ vâng ạ. Đây, cô tính tiền là con bé. Đấy con để đây để cô tính tiền. Đấy con. Rồi lấy là cô lấy 250 này. 250.000 này, lấy chảo là 100 này. Còn của con là hết 350.000. Đây để cô cho vào túi. Có đâu. Cái lông lông gì? Không, cái này nó là nhiên ấy. Nhưng mà cái mẹ rồi. 2 mét thì chỉ 2 mét một. Không. Nhà đấy cắt được cây mà. Cây mà. Một cái 2 mét thôi. Không. Chỉ có màu đỏ, màu xanh là bị ế. Mẹ cắt ra đấy rồi chứ còn màu trắng cắt được cây mà. Cảm ơn cô ạ. Bây giờ nó phải cái Đinh đổi được. Về nhá, mua về lại ra mua một mối đây. Chỉ có vải đỏ, vải xanh. con cũng thể lại sợi cho mình ăn miếng rong. Miến rong. Mua gì con? Đã cho con mua gạo ạ? Thế con lấy lại nào? Con quay. Đã chờ để con xem. Bây giờ con lấy có rất nhiều loại gạo. Gạo tám, gạo Nhật, gạo dư. Đấy. Con loại này đi, con thấy loại này thơm. Gạo này Đã là cho con loại này 3 cân đi ạ? 3 cân. Nào, con cho con 3 cân. Gạo Nhật nhá. Vâng. Con này gạo nếp thì mà. Rồi. 2 cân có thể cân. 60.000 con. 60.000. Ok. Bây giờ lại có 10.000 nha. Gạo này ngon lắm, về con nấu cho vừa nước nhá, nó không ăn nước mấy đâu. Dạ vâng ạ. Thơm, dẻo. Ok. Dạ vâng, con xin con cảm ơn bà. Cho bà con đi ạ. Lần sau mua gì quay lại đây mua cho bà nhá. Dạ vâng.